Lần đầu tiên mà thấy cái hạt mưa đá mà to như là quả cam luôn cả nhà. Đây là những cái hạt mưa đá trong cái trận mưa rất là lớn tại Lào vào tối 22 tháng 3 năm 2026 tại xung quanh một số khu vực xung quanh thủ đô Viêng Chăn cũng như là tỉnh Viêng Chăn, gây thiệt hại rất là nặng nề. Với cái hạt mưa đá nó to như thế này thì nó tạo nên một cái động lượng rất là lớn, và nhà cửa là mái là bay hết, và ô tô rồi lên trên mạng xem những cái video của người dân chia sẻ rất là khủng khiếp luôn. Những cái video như thế này thì thực ra là với cái hạt mưa đá nó to như thế này thì trốn ở trong nhà phải chui xuống gầm giường, chứ còn nếu cái này nhiều người dân sẽ bị rơi trúng đầu và sẽ gây đến thương tích. Ô tô để ngoài là coi như là kính là bay hết luôn. Bên Lào hiện bây giờ là tình hình xăng dầu vẫn chưa hạ nhiệt, người dân vẫn phải xếp hàng, mà lại còn thêm mưa đá như thế này nữa thì người dân sẽ gặp rất là nhiều khó khăn. Hy vọng là sẽ có nhiều cái chính sách hỗ trợ bà con.